Sau khi xong cuộc rồi thì con mèo trắng này nó lăn lộn quá trời luôn. Xong cuộc rồi không biết nó thích hay là nó đau mà nó lăn lộn quá trời. Con mèo đực này nó còn muốn làm nữa. Bắt đầu con mèo cái màu trắng nó sợ rồi, nó trốn rồi.